Hello, xin chào bạn. Đã lâu rồi mình không quay video từ cái hôm mà mình quay cái video kia. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime nha. Đây là slime được làm từ sữa tắm và nước rửa tay. Rất là mềm luôn. Và dẻo. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu thôi, để mình nâng máy quay lên nha. Các bạn sẽ cần đồ đựng đồ khoái, màu, dung gì làm đông mình đã pha trong bình này rồi nha. Nước và keo sữa. Thì mình quay bằng chân quay nha. Rồi. Và các bạn cần là sữa tắm và nước rửa tay nữa nha. Ok, nếu là bắt đầu thôi. Đầu tiên các bạn sẽ cho cái sữa vào tô nha. Đây nha các bạn, mà các bạn sẽ cho nước vào. Khuấy đều lên nha. Ok các bạn ơi, mình đã khuấy đều và bây giờ mình sẽ cho màu vào nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho sữa, mình sẽ cho nước sữa rửa tay Lifebuoy vào nha. Let's go. Đây nha các bạn, và bây giờ xin lỗi các bạn. Bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Bạn có thấy nó sệt lại không? Đó, nó đang sệt lại rồi đó. Và tiếp theo mình sẽ cho sữa tắm Lush vào nha. Lush á, Lush thì viết như vậy nè. Mình viết chữ 26 nha. Bây giờ mình sẽ cho vào đây nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy lên. Sau cái video này mình sẽ giới thiệu cái chân quay cho các bạn nha. Hoặc thôi, khỏi giới thiệu đi. Cái đó thì ai cũng biết rồi. Tại vì mình lúc buổi trưa nay khoảng 1 giờ thì mình mới đi về. Hôm nay là mùng 5, mình đi chơi Vũng Tàu hôm mùng 2. Lao quá nên giờ khàn tiếng luôn. Xin lỗi các bạn nha, nên giọng mình nó hơi kỳ. Hay cho các bạn xem. Và bây giờ mình sẽ làm đông cái này lại nha. Đây mình cũng đã pha dung dịch đâu vào cái chai rồi đó, mình sẽ cho vào nha. Chứ không phải là nước hoa đâu nha. Mình xài hết nước hoa rồi. Này à. Mình sẽ dừng video để không tốn phí thời gian của các bạn nha. Ok các bạn, cái cục slime của chúng ta rất là đông. Rồi bây giờ mình sẽ trộn bằng tay nha. Ok các bạn ơi. Đây. Nó không có được mềm lắm thì mình cho khá là ít nước.
Nếu các bạn bị trường hợp này thì các bạn hãy cho thêm nước nha, và hồ biến nè các bạn. Mình đã trộn thêm nước vô rồi và đã hồ biến. Đó, cái màu xoa nó như vậy đó. Ok, video này cũng dài rồi. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, chia sẻ với bạn, nhấn đăng ký cho mình, nhấn comment gì thì bye bye.